Không chỉ củ tam thất là một vị thuốc quý, hoa tam thất cũng là một vị thuốc rất là tốt cho sức khỏe. Nói đến hoa tam thất thì người ta nghĩ ngay đến tác dụng điều trị mất ngủ cực kỳ hiệu quả của vị thuốc này. Dân gian có câu ăn được ngủ được là tiên, không ăn không ngủ mất tiền mà lo. Trà thảo dược hoa tam thất là một loại dược liệu rất là quý và tốt cho sức khỏe. Hoa tam thất được ví như là một loại tiên dược sẽ giúp ta có giấc ngủ ngon hơn và ăn uống tốt hơn. Hãy dùng hoa tam thất hàng ngày thay cho trà để có một trí tuệ minh mẫn và có được những giấc ngủ ngon. Sau đây là những tác dụng quý mà hoa tam thất mang lại. Hoa tam thất giúp ngủ ngon, ngủ sâu giấc hơn, thanh nhiệt, giải độc, mát gan và phòng ngừa mụn nhọt, nám da, sạm da. Tốt cho hệ thần kinh và trí não, giảm căng thẳng, mệt mỏi và làm cho cơ thể khỏe hơn. Điều trị gan nhiễm mỡ, men gan cao, giải độc gan, suy giảm chức năng gan, giảm áp đối với những người bị cao huyết áp, phòng ngừa tai biến mạch máu não, các bệnh về tim mạch, lú lẫn ở người cao tuổi, giúp giảm béo, tiêu hao mỡ thừa do vị đắng đặc trưng, làm cho cơ thể khỏe đẹp, giảm cholesterol, ngăn ngừa xơ vữa mạch máu, tăng hệ tuần hoàn máu, chống viêm và làm giảm đau trong các trường hợp là viêm động mạch vành, viêm xương khớp, tăng cường sức khỏe, tăng hệ miễn dịch, giúp phòng chống lại những bệnh tật và nâng cao tuổi thọ, phòng chống bệnh ung thư, ngăn ngừa sự hình thành và phát triển của các khối u, kéo dài thời gian sống cho những bệnh nhân bị mắc bệnh. Hoa tam thất non thì giúp hạ đường huyết, chữa tiểu đường. Ngoài ra thì nụ hoa tam thất non còn giúp cho lợi sữa cho phụ nữ sau khi sinh. Một số lưu ý khi sử dụng hoa tam thất là nên uống hoa tam thất vào buổi sáng khi thức dậy, vừa làm sạch ruột mà vừa tạo cảm giác hưng phấn. Nên sử dụng vào buổi tối trước khi đi ngủ khoảng 1 tiếng. Duy trì thói quen mỗi sáng pha một ấm trà hoa tam thất non thì sẽ giúp cho cơ thể khỏe mạnh, ăn uống tốt hơn, tinh thần minh mẫn và sảng khoái. Sản phẩm tùy theo cơ địa của mỗi người thì sẽ có tác dụng nhanh hay chậm.